Mời cô chú anh chị ăn hủ tiếu chiều gia đình con nha. Nấu có nấm đông cô tươi nha cô chú anh chị, rồi thịt gà hầm, thịt heo hầm đó, thịt heo hầm nấm đông cô chú anh chị. Nhưng mà nấu nước ngọt là con dùng nấu nước ngọt thì con dùng củ cải ra trắng, thịt heo, gà, rồi một thịt heo, thịt gà, rồi gì ta, hành tây. Con nói cô chú vô cùng chất lượng luôn, siêu ngọt luôn nha. Đó cô chú anh chị không, siêu ngọt luôn.